Xin chào các cô gái xinh đẹp. Video hôm nay sẽ là về bộ sưu tập các son high-end của mình. High-end có nghĩa là các sản phẩm thuộc nhãn hiệu cao cấp. Cụ thể hơn thì trong phần 1 này mình sẽ review về 10 thỏi son giá từ 30 đô la Mỹ trở lên. Chúng mình cùng bắt đầu luôn nhá. Burberry Kisses màu 69 Golden Peach này là một tông màu siêu dễ dùng. Vì đây là dòng Kisses nên chất son mềm, cung cấp độ ẩm cho môi và không gây khô môi. Nhưng màu bám thì không tốt lắm và mình cũng thấy là chất son hơi mỏng. Thiết kế nắp dạng 5 châm rất sang trọng. Son không có mùi nồng và màu son dễ dùng là 3 điểm cộng lớn nhất của thỏi này đối với mình. Thỏi son thơm thật là thơm YSL lại đây rồi. Mình đã rất sung sướng khi tậu được em 04 hồng tím đỏ berry trầm này về. Mặc dù tông này không hot xình xịch như những màu khác, nhưng đấy mới chính là điểm khiến mình thích thú hơn cả. Đó là đi tìm những tông son khác biệt một chút mà vẫn hợp với màu da của mình. Mặc dù là dạng son satin mềm mượt, nhưng kể cả khi lớp son màu trôi hết thì trên môi vẫn còn màu nhẹ. Đấy có lẽ là điểm mình thích nhất của dòng ROUGE COUTURE này. Một trong những thỏi son thơm nhất mà mình từng ngửi. Chẳng tin là kể cả bạn không thích son có mùi thì cũng vẫn sẽ đổ dạp trong mùi thơm nhẹ nhẹ hoa quả của em YSL dòng VOLUPTE Shine này. Vì là dòng sheer nên chất son sẽ mịn mướt, bóng nhẹ và rất mềm môi. Và cũng rất nhanh trôi nữa. Quệt nhẹ một phát là đi hết luôn màu rồi. Đây cũng chính xác là thỏi high-end đầu tiên mà mình sở hữu. Và nó vẫn luôn là thỏi son mang ý nghĩa đặc biệt với mình. Màu lên tự nhiên vô cùng và siêu dễ dùng. Chỉ có điều em ý không lì lắm nên mình cũng không thường xuyên sử dụng mấy. Cuối cùng tháng 2 vừa rồi mình cũng đã quyết định sở hữu em Tom Ford Matte đầu tiên. Và vì đang là mùa lạnh nên Trang chọn tông Velvet Cherry đỏ rượu. Đây quả là một quyết định chính đáng và thật sự mình đang suy nghĩ xem có nên mang tiếp các em khác về nhà không, vì cảm giác thoa lên môi quá tuyệt vời. Tất nhiên là cộng với cả thiết kế long lanh ơi là long lanh rồi. Với các bạn thích son lì nhưng sợ sẽ bị bột thì mình nghĩ Tom Ford sẽ là sự lựa chọn siêu chính đáng đấy. Công chúa NARS của tôi. Mấy ngày gần đây mình đang bị mê điên đảo cái màu cam đất mang cái tên yêu kiều Jane này. Và Trang tin là bạn cũng sẽ sốc nhẹ khi NARS dòng AUDACIOUS lipstick có tới tận 40 màu. Đúng, 40 màu. Vì thế cơ hội mà bạn bỏ lỡ một tông màu siêu đẹp là rất cao. Giá như mình phát hiện ra em này sớm hơn, vì chất son dòng AUDACIOUS này phải nói là siêu đỉnh ý. Đây không phải là chất son lì, nhưng mình tin là kể cả các bạn fan son lì cũng sẽ phải siêu lòng với em này ngay. Màu lên rõ nét chỉ với một cái chạm nhẹ, độ bóng vừa phải tạo cảm giác đầy môi, chất son không bị xê dịch khi bặm và nếu không ăn thì không bị nhạt đi một tí xíu nào luôn. 5 sao! Tiếp theo là bạn Chanel Rouge Velvet với giá bán là 36 đô la Mỹ. Mình đã rất háo hức khi mua thỏi này nhưng kết quả lại không được như mong đợi lắm. Mặc dù màu hồng sen này khá đẹp và hợp với màu da của mình, nhưng khi thoa lên môi dễ nhận thấy ngay là chất son không đều và mỏng. Và phải chồng nhiều lớp lên thì mới rõ màu được. Tất nhiên là nhìn xa thì không thấy rõ đâu, nhưng nếu bạn là một đứa thích chất son rõ đậm như mình thì sẽ thất vọng với thỏi này luôn. Vì là dòng son lì nên mình mong đợi khả năng màu đều và rõ hơn. Nhưng bạn Chanel này lại không được như ý muốn nên buồn ơi là buồn. Tuy nhiên nếu chỉ dùng lòng môi thì sẽ rất xinh vì một lớp mỏng thôi là đủ rồi.
Khi mới swatch thử trên tay ở Sephora thì mình bị ấn tượng bởi độ bám màu của bạn này, vì về nhà tắm táp thì cọ thế nào cũng không hết. Tuy nhiên đến khi mua thật và thoa lên môi thì lại hơi hụt hẫng chút vì màu không hề bám tốt như lúc thử. Ây à, và mùi của em này cũng quá là hắc so với mức độ cho phép của mình, kiểu hơi nhiều mùi nước hoa quá ấy. Và mùi đó không bay đi nên nếu mà dùng thì phải chấp nhận sống chung với cái hương hắc hắc này suốt. Nhưng mà màu son cũng vớt lại được khá nhiều đấy. Cam tươi năng động cho các bạn cũng thích màu cam như mình. Bạn YSL thứ 3 cũng thuộc cùng gia đình chính là Baby Doll. Em này cũng mang mùi thơm đặc trưng như các bạn son cùng nhà, thuộc dạng son kem nhưng không lì một chút nào. Nếu môi có vẩy da chết thì sẽ là một điểm trừ vì lộ khá rõ. Nếu môi mềm mượt thì sẽ thấy lớp kem tán mịn như nhung. Tuy nhiên vì mình chót mua màu 02 hồng phớt này và nếu không make up kỹ thì rất khó dùng, nên sự thật là hơn một năm qua mình cũng không động tới em này nhiều lắm. Và điểm trừ tiếp theo nữa là rất mau trôi. Vì vậy nên mình cũng không có ý định sưu tầm thêm màu nào trong dòng son này cả. Kể cả nếu bạn là một đứa nói không với son màu hồng thì mình tin chắc cây 575 Wonderland này cũng sẽ khiến bạn lung lay đôi chút. Mặc dù là dạng son bóng nhưng chất son không bị dính quá đáng. Vẫn dính nhưng có thể chịu được. Và lớp màu thì lên đậm rõ ngay từ lần thoa đầu tiên. Chất son này cũng có thể thoa lòng môi hoặc chồng nhẹ lên một màu son lì khác để tạo hiệu ứng môi căng mọng. Điểm mình thích nhất chắc chắn là màu và thiết kế vỏ rồi. Và màu hồng 575 này hầu như là phù hợp với mọi tông da nha. Ngoại trừ mức giá trên trời ra thì mình thật sự thích cây Christian Louboutin này. Và tất nhiên là giữa ba dòng thì mình không phải đắn đo quá nhiều mà chọn ngay dòng lì rồi. Vì chưa thử tất cả các màu khác nên Trang cũng không rõ chất son có khác nhau nhiều không. Nhưng thỏi 001M này rất khác biệt và không giống bất cứ thỏi son lì nào mình đã dùng qua. Và khác theo nghĩa tốt ý. Màu siêu rõ và đều mịn, không gây nặng môi một chút nào. Son có mùi hơi hắc nhẹ nhưng sẽ bay dần dần. Tông đỏ lạnh này phù hợp với mọi tông da và thường sẽ tạo cảm giác da trắng hơn thấy rõ đấy. Hy vọng phần swatch và review vừa rồi của mình sẽ giúp bạn tìm mua được thỏi son high-end thật ưng ý. Hôm nay mình quên quay phần bye bye rồi. Nhưng mà mọi người đừng quên ấn like đấy nhá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hy vọng phần 2 sẽ lên sóng sớm thôi. Bye bye!